Quý cô chú có bao giờ tự hỏi, tại sao càng lớn tuổi, mới vừa đặt chân xuống đất buổi sáng là cẳng chân đau thốn, đến mức phải đứng khựng lại? Tại sao ngủ một đêm để khỏe hơn, mà sáng dậy lại thấy chân nặng như mang đá? Và liệu đây có phải dấu hiệu của bệnh viện nghiêm trọng mà mình không biết? Tôi nói thật, đa số mọi người nghĩ đó là chuyện bình thường khi qua tuổi 60. Nhưng sự thật hơi sốc. Đó không phải dấu hiệu già yếu đơn thuần, mà là cảnh báo sớm cho thấy cơ, xương và mạch máu dưới chân đang suy yếu nhanh hơn quý cô chú tưởng. Và điều bất ngờ nhất là nguyên nhân gây đau không nằm ở cái chân, mà nằm ở cách quý cô chú bước xuống giường mỗi sáng. Chỉ cần sai một bước là cả ngày đau mỏi kéo dài. Tin vui là tôi có một giải pháp rất đơn giản. Chỉ cần làm đúng một việc trong vòng 60 giây, ngay khi vừa mở mắt, tình trạng đau mỏi chân có thể giảm rõ sau vài tuần. Vừa dễ làm, vừa an toàn, lại giúp máu huyết lưu thông tốt hơn. Trong video này, cô chú sẽ hiểu vì sao buổi sáng lại là thời điểm đôi chân kêu cứu mạnh nhất, và một việc cực đơn giản giúp đánh thức mạch máu, làm ấm cơ và giảm đau mỏi ngay từ khi còn nằm trên giường. Giờ mình đi thẳng vào phần đầu tiên. Vì sao càng ngủ dậy thì chân càng đau? Tôi tin chắc nhiều quý cô chú đã từng trải qua cảnh này. Ngủ dậy, vừa đặt chân xuống sàn là cảm giác đau nhói, chảy từ gót lên tới bắp chân. Cô hồn đau đến mức phải đứng yên vài giây mới dám bước. Và điều làm quý cô chú bối rối nhất là càng ngủ nhiều thì sáng dậy lại càng đau. Tại sao cơ thể mình lại phản ứng kỳ lạ như vậy? Có phải do xương yếu đi, hay là dấu hiệu của bệnh gì tiềm ẩn? Và vì sao đau chỉ xuất hiện lúc mới bước xuống giường, chứ đi một lúc lại đỡ? Sự thật phía sau cơn đau này đơn giản hơn quý cô chú nghĩ, nhưng lại âm thầm ảnh hưởng đến tuổi thọ của đôi chân sau tuổi 60. Khi mình ngủ, cơ thể hoạt động chậm lại, tim bơm máu ít hơn, đặc biệt là máu xuống chân. Giống như đường ống nước lâu không mở, sáng ra mở lại là dòng chảy yếu và khớp còn cứng. Vậy nên sáng dậy, máu chưa kịp xuống đầy đủ, chân nào cũng cảm giác nặng, mỏi và hơi ê ẩm. Cơ bắp mà nằm yên quá lâu thì nó co rút nhẹ và trở nên ì ạch. Nhất là người lớn tuổi, cơ mất dần từng năm nên độ đàn hồi giảm mạnh. Khi quý cô chú đứng dậy đột ngột, cơ chưa kịp nóng lên, chưa kịp tỉnh lại nên nó phản ứng bằng cơn đau nhói. Sụn giống như miếng đệm êm giúp khớp trượt dễ dàng. Nhưng sau nhiều giờ ngủ, dịch bôi trơn trong khớp ít sản sinh hơn. Kết quả là khớp giống như bản lề lâu ngày chưa tra dầu, hơi khô, hơi cứng, nên bước đầu tiên luôn khó chịu nhất. Nhiều nghiên cứu cho thấy tuần hoàn ở chân giảm khoảng 20 đến 30% khi ngủ, đặc biệt ở người từ 60 tuổi trở lên. Người lớn tuổi mất trung bình 1% cơ bắp mỗi năm sau tuổi 50, nên sáng dậy cơ không còn đàn hồi như trước. Và quan trọng là hơn 70% cơn đau lúc sáng là do cơ và khớp bị đơ, không phải do bệnh nặng. Nghĩa là càng để cơ thể rụt lại trong giấc ngủ, sáng ra nó sẽ đòi hỏi quý cô chú phải đánh thức đúng cách trước khi bước xuống giường. Nếu không, cơn đau cứ lặp đi lặp lại. Hôm trước, tôi gặp một cô 67 tuổi, sáng nào cũng đau gót chân. Cô nói, tối ngủ thì khỏe, mà sáng dậy bước xuống đất là muốn té. Sau khi tìm hiểu, tôi thấy cô không hề có bệnh xương khớp nặng, chỉ là do máu xuống chân chậm, gân với cơ đều cứng lại sau 7 tiếng nằm yên. Đi được 5 đến 10 phút thì đỡ ngay, vì cơ đã ấm lên, dịch khớp đã chảy ra. Quý cô chú đừng nghĩ mình yếu đi hay xuống sức. Thật ra, cơ thể thì đang cố nói, tôi cần được đánh thức đúng cách trước khi bước xuống giường. Và nếu hiểu đúng gốc rễ này, quý cô chú sẽ biết cách làm cho đôi chân nhẹ nhàng, ít đau, ít mỏi hơn mỗi sáng. Vậy đánh thức đôi chân đúng cách là như thế nào? Tại sao chỉ cần 60 đến 90 giây là cơn đau giảm rõ? Và đâu là thói quen đơn giản mà người trên 60 tuổi nên làm ngay khi thức dậy? Tôi sẽ chia sẻ chi tiết ở phần tiếp theo để quý cô chú áp dụng ngay từ sáng mai. Quý cô chú biết không, tôi từng nghĩ buổi sáng đau chân là chuyện bình thường khi lớn tuổi. Nhưng rồi tôi gặp nhiều cô chú kể cùng một câu chuyện. Ngủ dậy chưa kịp bước ra khỏi phòng là đã thấy chân như muốn sụm xuống.
nhưng đi được một chút thì lại đỡ. Tôi bắt đầu tự hỏi, nếu đi một lát lại hết đau, thì có nghĩa là chân mình chỉ cần một thứ được kích hoạt. Và đúng như quý cô chú đoán, chỉ cần 60-90 giây trước khi đặt chân xuống giường là thay đổi được cả một buổi sáng. Khi ngủ dậy, cơ, khớp, mạch máu dưới chân giống như một cái máy vừa tắt cả đêm. Nó không hoạt động ngay được. Nếu mình đứng dậy quá nhanh, cơ đang lạnh sẽ co rút lại, khớp còn khô, còn mạch máu thì chưa bơm đủ xuống chân, thành ra mới bị đau. Bàn chân có hơn 7.000 dây thần kinh, chỉ cần xoa nhẹ là kích hoạt cảm giác và tuần hoàn. Xoay cổ chân làm tăng lưu lượng máu tại chỗ lên 20-25% trong vòng vài giây. Kéo giãn bắp chân giúp giảm nguy cơ chuột rút buổi sáng, vốn xuất hiện nhiều nhất ở người trên 60 tuổi. Nói cách khác, chân quý cô chú không hề yếu, nó chỉ đang ngủ chưa tỉnh, và mình phải đánh thức nó đúng cách. Tôi gọi đó là nghi thức đánh thức đôi chân trong 1 phút. Chỉ cần 1 phút thôi, nhưng nó giống như tra dầu cho cái bản lề trước khi mở cửa vậy. Làm xong, bước xuống giường nhẹ hẳn. 3 động tác đơn giản, vừa an toàn vừa hiệu quả. Động tác 1, xoa ấm lòng bàn chân, 30 giây. Quý cô chú dùng 2 lòng bàn tay xoa qua xoa lại ở lòng bàn chân. Hơi ấm tự tay làm 7.000 dây thần kinh dưới bàn chân thức dậy, giúp máu chảy nhanh và khớp bàn chân mềm hơn. Ai bị đau gót chân hoặc tê bì sáng sớm làm động tác này rất dễ chịu. Động tác 2, xoay cổ chân, 10-15 vòng mỗi bên. Cổ chân là khớp chịu lực nhiều nhất khi mình bước xuống giường, nhưng sau vài tiếng ngủ, dịch khớp giảm đi khiến nó hơi khô. Xoay nhẹ cổ chân giống như mình khởi động bánh xe, làm cho nó trơn tru lại. Động tác này giảm rõ rệt cảm giác đau nhói khi vừa đứng dậy. Động tác thứ 3, kéo căng bắp chân, 20 giây. Bắp chân và gân Achilles thường co cứng sau khi ngủ. Đây là lý do nhiều cô chú bị chuột rút lúc sáng. Kéo giãn nhẹ nhàng giúp sợi cơ dài ra, mềm ra, chuẩn bị cho bước đầu tiên. Chỉ 20 giây nhưng hiệu quả kéo dài cả buổi. Tôi từng hướng dẫn một bác trai 72 tuổi ở Bình Dương. Sáng nào bác cũng đau gót chân đến mức phải vịn tường. Sau 2 tuần duy trì 3 động tác này, bác nói giờ sáng dậy bước xuống đất không còn bị thốn như trước, đi chợ còn thấy khỏe nữa. Đơn giản vậy mà hiệu quả thật sự. Tất cả chỉ mất 1 phút, nhưng tác dụng giữ được cả ngày. Nhẹ chân hơn, ít đau hơn, giảm nguy cơ té ngã buổi sáng và giúp cơ, khớp hoạt động mượt mà hơn. Nhiều cô chú làm đều mỗi sáng còn ngủ sâu hơn vì máu huyết lưu thông tốt hơn. Nhưng để đôi chân khỏe lâu dài, chỉ khởi động thôi chưa đủ. Còn 2 thói quen nhỏ nữa nếu kết hợp chung, hiệu quả tăng gấp đôi. Tôi sẽ chia sẻ ngay phần sau. Tôi nhớ rất rõ câu chuyện của bác Hòa, năm nay 68 tuổi. Bác bảo với tôi rằng, mỗi sáng thức dậy, vừa đặt chân xuống đất là cơn đau nhói chạy thẳng từ lòng bàn chân lên tới bắp chân. Nó đau đến mức bác phải ngồi xuống giường khoảng 5 phút để chờ chân dịu lại rồi mới dám bước ra khỏi phòng. Nghe xong, tôi biết đây không phải nỗi đau của riêng bác Hòa. Rất nhiều cô chú sau tuổi 60 cũng trải qua đúng cảm giác đó. Điều khiến tôi tò mò là bác không bị bệnh lý nào nghiêm trọng, không gãy xương, không viêm nặng. Vậy tại sao lại đau đến mức phải ngồi xuống mỗi sáng? Câu trả lời lại nằm ở một thói quen nhỏ, ai cũng làm sai mà không biết. Và chỉ cần thay đổi 1 phút mỗi sáng, đời sống của đôi chân thay đổi hoàn toàn. Tôi hướng dẫn bác Hòa thử phương pháp kích hoạt chân 1 phút trước khi bước xuống giường. 3 động tác đơn giản: xoa ấm bàn chân, xoay cổ chân và kéo giãn bắp chân. Không tốn sức, không cần dụng cụ, chỉ cần làm ngay trên giường. Điều bất ngờ là, chỉ sau 10 ngày, bác Hòa gọi cho tôi và nói một câu rất nhẹ nhàng mà nghe vào lại mừng lắm. Sáng dậy, giờ bước xuống đất nhẹ hơn nhiều, đi chợ cũng không còn đau mỏi như trước. Đặc biệt, mấy hôm trời lạnh, chân tôi không còn tê buốt như mọi năm. Những thay đổi nhỏ như vậy nhưng tác động rất lớn lên cuộc sống mỗi ngày của người trên 60 tuổi. Lý do rất đơn giản. Khi quý cô chú đánh thức đôi chân đúng cách, máu bắt đầu chảy nhanh xuống bàn chân và bắp chân. Cơ bắp từ trạng thái đông cứng qua đêm sẽ ấm lên từ từ. Dây chằng, khớp và gân Achilles bắt đầu linh hoạt trở lại. Nhờ vậy mà cơn đau buổi sáng lùi dần, thậm chí biến mất
nếu duy trì đều. Đôi chân không cần gì phức tạp, chỉ cần được chuẩn bị trước khi chịu lực. Câu chuyện của bác Hòa không phải trường hợp hiếm. Hơn 70% người trên 60 tuổi gặp đau chân buổi sáng vì máu huyết và khớp chưa được kích hoạt đúng cách. Và điều hay nhất là phương pháp này không tốn tiền, không tốn sức, nhưng hiệu quả lại thấy rất nhanh. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ thêm 2 thói quen nhỏ khác. Nếu kết hợp với 1 phút kích hoạt chân, đôi chân quý cô chú sẽ khỏe hơn, ấm hơn và bền hơn khi bước đi mỗi ngày. Tôi hay nói với quý cô chú, chỉ cần thêm 2 thói quen nhỏ này, đôi chân buổi sáng sẽ khỏe lên bất ngờ, y như được bơm năng lượng trước khi bước xuống giường. Đôi khi, điều cải thiện sức khỏe lại không nằm ở thuốc men, mà nằm ở những hành động nhỏ lặp đi lặp lại mỗi ngày. 2 thói quen dưới đây chính là mảnh ghép cúi, giúp đôi chân của quý cô chú ấm lên, linh hoạt hơn, giảm hẳn cảm giác tê, cứng, đau khi vừa ngủ dậy. Có lẽ quý cô chú từng nghe, cơ thể người lớn tuổi dễ mất nước hơn khi ngủ. Khi cơ thể thiếu nước nhẹ, máu trở nên đặc hơn một chút, dòng chảy chậm lại, khiến bàn chân buổi sáng càng dễ tê và đau khi bắt đầu vận động. Một nghiên cứu của Trung tâm Lão khoa Florida cho thấy, uống 150 đến 250 ml nước ống trong 5 phút đầu sau khi tỉnh giấc giúp tăng tuần hoàn ngoại vi sớm, làm mềm thành mạch và giúp máu tới bàn chân nhanh hơn. Tôi đã hướng dẫn điều này cho nhiều cô chú. Có cô năm nay 72 tuổi kể rằng, mỗi sáng uống 1 ly nước ấm làm người nhẹ hẳn, đi vài bước đầu tiên cũng đỡ cứng chân hơn rất nhiều. Ly nước ấm giống như tín hiệu bắt đầu ngày mới cho cơ thể. Nó đánh thức hệ tuần hoàn, từ đó hỗ trợ rất tốt cho thói quen kích hoạt chân 1 phút mà quý cô chú thực hiện ngay trên giường. Khi đôi chân đã được kích hoạt bên trong bằng nước ấm, bước tiếp theo là bảo vệ nó từ bên ngoài. Rất nhiều cô chú lớn tuổi có thói quen đặt chân trần xuống nền nhà lạnh. Nhưng chính cú chạm đất đầu tiên này lại là lý do khiến gót chân bị đau buốt, bàn chân căng cứng và phải mất vài phút mới đi lại bình thường. Theo bác sĩ vật lý trị liệu Mark One, nền nhà lạnh làm giảm 15 đến 20% độ đàn hồi của gân gót trong vài giây đầu tiên. Khi quý cô chú đứng dậy, lực nén dồn xuống gót sẽ làm mô mềm bị sốc mạnh hơn, gây đau. Đó là lý do tôi luôn dặn, để sẵn một đôi dép có đế êm kế bên giường, vừa ngồi dậy là mang vào liền. Một bác trai 66 tuổi sau 2 tuần áp dụng nói với tôi, không ngờ chỉ đổi dép êm hơn mà sáng nào cũng thấy bước đi nhẹ chân, gót không còn nhói như trước. Một hành động nhỏ nhưng hiệu quả rất lớn, đặc biệt với quý cô chú từng bị viêm cân gan chân, gai gót hay đau gót sau khi ngủ dậy. Khi kết hợp kích hoạt chân 1 phút, uống nước ấm và mang dép đế mềm, quý cô chú đang tạo ra một vòng bảo vệ 3 lớp cho đôi chân, ấm bên trong, linh hoạt ở cơ, khớp, được giảm tải áp lực ở gót. Đôi chân buổi sáng sẽ không còn kêu cứu, mà trở thành điểm khởi đầu dễ chịu cho cả ngày. Quý cô chú mình cứ thử từ sáng mai, chỉ 1 phút thôi, nhưng đôi chân sẽ nhẹ hơn, bước đi cũng vững hơn, như lấy lại cảm giác khỏe khoắn của tuổi 30. Tôi tin là cơ thể mình sẽ trả ơn những điều nhỏ mình làm cho nó mỗi ngày. Nếu quý cô chú thấy video này hữu ích, nhớ nhấn like để tôi có thêm động lực làm nhiều nội dung tốt hơn. Quý cô chú cũng có thể bình luận bên dưới xem sáng nay mình có bị đau chân không để tôi biết và hướng dẫn thêm. Và nếu được, quý cô chú hãy đăng ký kênh Radio Tuổi Vàng để mỗi khi tôi chia sẻ thêm những mẹo nhỏ giúp xương khớp, tim mạch, giấc ngủ tốt hơn, quý cô chú không bị bỏ lỡ. Cuối cùng, tôi muốn nhờ quý cô chú, anh chị em một điều. Hãy chia sẻ video này cho ba mẹ, cô chú, người thân lớn tuổi trong nhà, vì sức khỏe của họ là món quà vô giá. Cảm ơn quý cô chú anh chị em đã dành thời gian ở lại đến cuối. Chúc quý cô chú anh chị em một ngày mới thật an yên và đôi chân luôn khỏe mạnh.